Đám cưới là một trong những dịp quan trọng nhất của mỗi đời người. Chẳng thế mà kế hoạch tổ chức luôn được chuẩn bị trong thời gian dài. Nhưng thay vì trước đây, người ta ưa thích sự sang trọng khi tổ chức hôn lễ, thì ngày nay có rất nhiều cặp đôi tìm cách ghi dấu ngày trọng đại của mình bằng những chiêu thức độc lạ. Trong đó phổ biến nhất là sử dụng phương tiện di chuyển chất như nước cất. Chắc hẳn nhiều bạn nam đã từng đón dâu, nhưng chắc chắn là phương tiện đón dâu của bạn sẽ không thể sánh được với những gương mặt vàng trong làng đón dâu của video hôm nay. Giờ thì chúng ta hãy cùng nhau khám phá chiến màn rước dâu điên rồ nhất thế giới bái phục Việt Nam nhé. Chiến rước dâu bằng xe rùa. Thay vì dùng trong xây dựng và sinh hoạt của gia đình, giờ đây xe rùa còn được nâng lên một tầm cao mới, đó là làm phương tiện để rước dâu. Chuyện thật như đùa này là cách mà một đôi bạn trẻ đã lựa chọn để ghi dấu ấn trong ngày cưới của mình. Cụ thể, một chú rể ở Tây Ninh đã rước nàng về dinh bằng những chiếc xe rùa, khiến không ít người phải ngỡ ngàng và phì cười vì độ độc lạ chưa từng có. Theo đó, chú rể và những thanh niên họ nhà trai đã đẩy cô dâu vào dàn bê tráp bên đàn gái bằng những chiếc xe rùa, trong sự cổ vũ reo hò của họ hàng và bạn bè. Nguyên nhân mà loại xe này được chọn trong ngày trọng đại của đôi trẻ là vì hai nhà ở gần nhau, nên màn rước dâu được thực hiện theo cách đơn giản nhất có thể, tuy có hơi khá tốn sức. Trước đây cũng từng có một đám hỏi ở Thái Nguyên đã dùng xe rùa để đưa tráp từ nhà trai sang nhà gái. Vì hai nhà chỉ cách nhau 300 mét, sự hỗ trợ của xe rùa không chỉ khiến đội hình bê tráp trở nên độc đáo, mà còn giúp cho đàn trai nhẹ gánh phần nào. 8. Rước dâu bằng xe tăng. Thay vì rước dâu bằng xe ô tô thông thường, chú rể này lại có phần trơ trội hơn thiên hạ khi đem cả một chiếc xe tăng đi rước dâu. Nếu là cô dâu, không biết các bạn nữ có dám bước lên chiếc xe hoa kiểu này không nhỉ? Chủ nhân của ý tưởng có 102 này là Chad Jr., con trai của triệu phú thức ăn nhanh Jr. Sadiq, người sở hữu chuỗi cửa hàng ở Midland, nước Anh. Không chỉ ấn tượng với chiếc xe tăng mang phong cách chiến tranh, nhiều người còn choáng ngợp bởi một đoàn xe hạng sang bao gồm Bentley, Lamborghini và Rolls-Royce có trách nhiệm hộ tống phía sau chiếc xe tăng. Đoàn rước dâu khoa trương này thu hút đông đảo sự chú ý của những người qua đường và cư dân mạng. Một số người bình luận không kém phần hài hước: trông thật ấn tượng, chắc chắn gia đình cô dâu sẽ ngạc nhiên lắm. Tổ chức đám cưới chứ có phải chuẩn bị cho Thế chiến thứ 3 đâu, thật lãng phí tiền của. Chắc anh ta sử dụng phương tiện rước dâu này phòng khi chiến tranh với gia đình vợ đây mà. Bảy. Rước dâu bằng siêu xe máy cày. Chắc chắn sẽ chẳng thể nào tìm được ở bất kỳ đâu trên thế giới có một phương tiện rước dâu độc lạ như ở Việt Nam. Bạn nghĩ sao khi một dàn máy cày được trưng dụng để đưa nàng về dinh? Một cặp đôi ở Hà Tĩnh đã có một màn rước dâu không đụng hàng khi dùng máy cày. Xe công nông vốn là gương mặt quen thuộc của vùng nông thôn. Không xa hoa lộng lẫy, nhưng được cái hồn hậu, thôn quê, quan trọng vui là chính, ấn tượng là 10. Bởi vì dù không có trong danh sách khách khứa được mời, nhưng nhiều người dân sau khi nghe tin chú rể đón dâu bằng chiêu độc đã kháo nhau ra hóng. Cũng vì thế mà đám cưới của đôi trẻ chẳng khác gì thảm đỏ với tiếng bàn tán xôn xao từ bà con trong làng. Không chỉ sử dụng máy cày, thay vì chuẩn bị một chiếc xe ô tô con cùng chiếc xe khách để đón dâu như bao gia đình khác, một cặp đôi trẻ ở Yên Bái đã lên kế hoạch rước dâu với 20 chiếc xe đầu kéo nối đuôi nhau, gây sốt cộng đồng mạng. Rất nhiều người tỏ ý ngưỡng mộ cô dâu vì được chú rể tổ chức một đám cưới hoành tráng, vô cùng độc đáo và không lẫn vào đâu được. 6. Rước dâu bằng xe container. Dùng container để đón dâu nghe qua thì có vẻ khó tin, nhưng thực tế đã có không ít người đã thử và thành công đấy. Thậm chí ý tưởng độc đáo này còn giúp nhiều chàng rể bỗng chốc nổi đình nổi đám. Người chọn container thường phải đi quãng đường tương đối xa, dẫu vậy đoàn xe vẫn không hề gây ách tắc giao thông, bởi chỉ có mỗi phần đầu kéo chứ chẳng cần đến thùng hàng. Một lễ ăn hỏi ở Hải Phòng đã đi vào lịch sử làng đám cưới độc lạ nhất Việt Nam khi sử dụng chuyến đầu xe container để rước dâu. Thế nhưng chúng không phải dạng vừa đâu nhé, dàn xe này là của nhà chú rể cả đấy. Gia đình chú rể kinh doanh xe vận tải và kho bãi với gần 200 đầu xe container. Vâng, bạn biết một chiếc xe đầu kéo có giá không hề rẻ chút nào. Có thể nói đám rước này không tốn kém mấy, nhưng nếu phải quy ra giá trị thật thì chiếc xe đầu kéo này có giá lên tới 10 tỷ đồng. Vậy nên tụ chung lại thì đây cũng là những màn rước dâu tốn kém nhất. 5. Rước dâu bằng siêu xe máy xúc. Từ trước đến nay, người ta thường quen với những đám cưới hoành tráng, đón dâu bằng dàn siêu xe, xe sang hoặc mô tô phân khối lớn. Có lẽ muốn khác người, một chú rể tại Sơn La đã quyết định không đón dâu bằng ô tô như bình thường. Thay vào đó, chú rể lại đón dâu bằng đoàn 20 chiếc máy xúc.
Chính vì thế mà em không biết nên gọi là đi xúc dâu hay đi rước dâu. Đoàn rước dâu toàn bằng máy xúc tại Sơn La đã khiến người đi đường cũng như cư dân mạng bất ngờ. Có lẽ đây là đám cưới có sự có mặt nhiều xe máy xúc nhất Việt Nam từ trước tới nay. Quan trọng là dàn máy xúc tham gia đón dâu đều thuộc sở hữu của nhà trai. Nhiều cư dân mạng cho rằng gia đình chú rể có lẽ là kinh doanh trong ngành xây dựng, cầu đường nên mới sở hữu một lượng máy xúc lớn như vậy. Năm 2019, màn rước dâu bằng máy xúc lọt ở Bảo Lộc, Lâm Đồng cũng gây nhiều ấn tượng với cộng đồng mạng và chắc rằng các cặp đôi của thế giới cũng phải bái phục với độ chơi chọi của người Việt Nam trong ngày trọng đại của đời mình. Bốn, rước dâu bằng dàn xe cứu hộ giao thông. Nếu các bạn đang chuẩn bị cưới, có thể tham khảo cách rước dâu của chú rể mà em sẽ giới thiệu ngay sau đây. Đảm bảo bạn sẽ có một ngày cưới auto nổi bật. Đám cưới độc đáo này diễn ra tại xã Tề Lỗ, huyện Yên Lạc, Vĩnh Phúc. Có lẽ chú rể làm trong ngành cứu hộ nên để tận dụng phương tiện này cho màn rước dâu, vừa sáng tạo vừa tiết kiệm chi phí. Đoàn xe cứu hộ với 20 chiếc được huy động từ các khu vực đã góp phần hỗ trợ chú rể có một ngày cưới khó quên. Còn mọi người thì được phen mãn nhãn với màn rước dâu có 102 ở Việt Nam nói riêng và cả thế giới nói chung. Và khi xem đoạn clip rước dâu này, em cứ thắc mắc, nếu lỡ đang đi rước dâu mà xe còn cứu hộ, không biết chú rể có quen bỏ cô dâu để làm nhiệm vụ luôn không? Ba, rước dâu bằng chậu tắm em bé. Các bạn còn hình dung được màn rước dâu bằng chậu tắm em bé sẽ như thế nào không? Ngay từ đầu em cũng không tưởng tượng nổi nó như thế nào. Chúng ta đều biết từ trước tới nay không thiếu những đám cưới phát sinh các tình huống hài hước. Tuy nhiên, đám rước dâu bằng chậu tắm em bé thì hẳn là chưa từng thấy trong lịch sử. Nhưng cái gì rồi cũng có ngoại lệ, dù phải hứng chịu một trận lũ lụt kinh hoàng. Tuy vậy, ở Indonesia, đám cưới vẫn được các gia đình tổ chức theo đúng lịch đã định. Chính vì vậy mới xảy ra tình huống dở khóc dở cười, khiến nhiều người không khỏi thích thú. Đó là cả một cặp đôi đang vượt cơn đại hồng thủy. Để tới nơi tổ chức hôn lễ bằng chậu tắm trẻ em, dù khá vất vả để tổ chức đám cưới, nhưng không ai phàn nàn về việc này. Ai nấy đều tươi cười vui vẻ, chúc phúc cho cặp đôi. Và mùa lũ thì ở Trung Quốc cũng có màn rước dâu bá đạo không kém, khi người ta phải dùng tới xe cuốc để đưa cô dâu chú rể qua sông. Khó khăn thì mà khó khăn, và con người luôn biết cách vượt qua những khó khăn đó bằng phong cách riêng của mình. Hai, rước dâu bằng xe bò. Rước dâu bằng xe bò có lẽ là khung cảnh quá đổi xa vời với chúng ta, khi mà ngày nay các phương tiện giao thông đang không ngừng ngày càng hiện đại. Việc đón dâu bằng xe hợp, siêu mô tô đã trở nên phổ biến. Thì mới đây ở Bình Thuận, một anh chàng rể Tây đã làm cộng đồng mạng nổi sóng khi tự tay đánh xe bò rước nàng về dinh. Trong ảnh, cô dâu chú rể diện áo dài truyền thống, ngồi trên chiếc xe bò được trang trí tỉ mỉ bằng bóng bay, đầu bò dáng chữ hỷ. Cặp đôi tỏ rõ niềm hân hoan khi lễ rước dâu của mình thu hút chú ý của đông đảo người dân. Cư dân mạng cũng đã dành nhiều lời khen ngợi cho ý tưởng rước dâu độc đáo của cặp đôi, và phải công nhận rằng việc rước dâu bằng xe bò vừa vui lại vừa tiết kiệm. Bạn nào ở quê cũng nên áp dụng thử phương thức rước dâu kiểu này, chắc chắn không đụng hàng. Một, rước dâu bằng 20 chú voi. Thay vì siêu xe tiền tỷ, không ít bạn trẻ đã chọn xe trâu, xe cải tiến, thuyền bè v.v. để đưa nàng về dinh. Thế nhưng so với 20 chú voi thì vẫn còn kém xa đúng không nào? Đám cưới của cô dâu Đặng Thị Họa My và chú rể Lê Mạnh Thắng tại huyện Lắc, Đắk Lắk vào năm 2010 khiến nhiều người ngạc nhiên. Bởi đoàn rước dâu không phải là xe hoa, ô tô mà là 20 chú voi. Lý do là gia đình cô dâu có hơn 5 đời làm nghề thuần dưỡng, nuôi dạy và mua bán voi. Chính vì thế mà cô dâu muốn nhân ngày lễ trọng đại của mình để tôn vinh bản sắc văn hóa và nghề nuôi voi truyền thống của đồng bào bản địa Tây Nguyên. Còn trước đó, nhà trai cũng đã rước dâu từ nhà gái ở huyện Lắc về nhà trai ở thành phố Buôn Ma Thuột với đội ngũ ô tô lộng lẫy. Điều này cho thấy giá thể cặp đôi không phải dạng vừa ở xứ sở Tây Nguyên. Bạn ấn tượng với chiếc xe cưới nào trong danh sách hôm nay và bạn muốn được rước dâu theo cách nào? Hãy chia sẻ ý kiến cùng mọi người trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.